Ok, xin chào tất cả các anh em đang xem video nha. Hôm nay thì mình có đặt một chiếc lưỡi máy cắt cỏ. Mình thấy cái mẫu này thì cũng nhiều anh em đánh giá 5 sao nên mình đặt thử thì nhận lưỡi thì cũng nhìn thấy đẹp. Nhưng mà nó hơi mỏng nha anh nha. Anh em nào xài dòng này rồi thì comment lại cho mình biết nha. Lưỡi thì mỏng nhẹ. Mà dùng cho máy cắt cỏ Echo 260 của máy Nhật Bản á. Nhìn thấy nó còn mỏng, quá mỏng với anh em ơi. Thôi video này cũng kết thúc, anh em nhớ like, subscribe ủng hộ kênh mình nha.